Hợp tác xã Nông nghiệp Đại Đồng có lịch sử hơn 60 năm, xuất phát điểm từ làm muối truyền thống. Sau nhiều thăng trầm, đến nay hợp tác xã này còn nuôi trồng thủy hải sản. Dù đã có nhiều cải tiến trong canh tác nuôi trồng, nhưng người nông dân vẫn phải trồng trời, trồng đất, trồng mây để canh tác sản xuất. Nhưng biến đổi khí hậu khiến công việc nuôi trồng, canh tác của hơn 300 xã viên gặp khó. Một số năm trở lại đây thì thời tiết nó thay đổi rất là nhiều, nắng mưa xen kẽ, bấp bênh, nên là cái ảnh hưởng cũng rất là lớn đến cái việc sản xuất muối và trồng các loại cây hoặc nuôi trồng thủy sản ở trên cái cánh đồng của hợp tác xã. Làm cách nào để giữ vững sản xuất và mang lại sinh kế cho người nông dân là câu hỏi đặt ra cho các nhà khoa học. Cùng với hợp tác xã, người nông dân tìm ra những giống cây trồng bản địa có khả năng thích ứng với biến đổi khí hậu. Sinh ra và lớn lên ở Diêm Điền, lại gắn bó với hợp tác xã Nông nghiệp Đại Đồng từ lâu. Chị Vũ Thị Liễu cũng như người dân biết và ủng hộ việc trồng cũng như nhân rộng cây rau thông muối. Cái rau này thì nếu mà nói của nó thì rất là nhiều khoáng chất, rất là có lợi cho sức khỏe con người, cho nên là bà con ở đây cũng rất là hay là cải thiện về cái rau thông muối này. Gần đây thì mấy năm gần đây bắt đầu là mới có dự án để nhân rộng cái cây thông muối này ra. Thì bây giờ thì nó cũng rất là tốt, nhưng mà muốn làm sao là để quảng bá cái cây rau này rộng ra thị trường để cho có được cái chỗ đứng của rau để cho bà con là canh tác để cho nó có hiệu quả kinh tế hơn. Từ những cây rau dại, các nhà khoa học Trung tâm Tài nguyên và Thực vật đã nghiên cứu quy trình trồng và chế biến các món ăn. Qua đó giúp người nông dân canh tác các loại cây hoang dại này hiểu rõ hơn về các loại cây có thể thích ứng trong điều kiện biến đổi khí hậu. Chương trình được USAID tài trợ thông qua chương trình Laser Punk do trường đại học Purdue dẫn đầu để bảo tồn và giới thiệu nguồn gen cây chịu mặn cho những vùng ven biển nhằm nâng cao sinh kế cho người dân trong điều kiện biến đổi khí hậu. Trong cái điều kiện biến đổi khí hậu thì chúng tôi có đề xuất một số cái ý tưởng nghiên cứu, trong đó có cái ý tưởng về cái bảo tồn và giới thiệu những cái nguồn gen cây chịu mặn cho một số cái tỉnh ven biển để làm nâng cao cái sinh kế cho người dân ở những cái khu vực này. Khi mà những cái vùng mà bị xâm nhập mặn thì không thể nào canh tác được những cây truyền thống, thì chúng tôi hy vọng mong muốn là chúng tôi sẽ mở rộng được những cái vùng mà bị xâm nhập mặn này. Sở dĩ các giống cây trồng bản địa có khả năng chống chịu, thích ứng với biến đổi khí hậu được các nhà khoa học, doanh nghiệp và nhà nông chung tay nhân rộng, bởi lẽ các giống cây này không đòi hỏi kinh phí đầu tư lớn cho nghiên cứu. Nó không cần phải là cao như các cái giống cây mới đưa từ nơi khác về, bởi vì bản thân nó thích ứng với vô cùng khí hậu đấy rồi, nó thích ứng được với các cái loại, tức là sâu bệnh, các cái hại đấy thì nó cũng sẽ hạn chế hơn. Vì vậy cho nên là không phải là đầu tư sản xuất là quá lớn. Vì vậy cho nên là cái giống cây bản địa ấy nó có cái ưu điểm như thế. Bên cạnh cái đó thì đối với đất nước Việt Nam ta nói riêng và cả thế giới nói chung, nhưng đặc biệt là Việt Nam ta là một đất nước nông nghiệp nhiệt đới, có những giống cây bản địa, đặc biệt là những cái rau nó rất là quý, nó vừa là món ăn hàng ngày nhưng nó cũng là các cái vị thuốc, và tất cả các cái loại đấy nó đều là vị thuốc cả. Cho nên là sử dụng các cái giống cây bản địa mà không cần đòi hỏi phải canh tác nông nghiệp cao, ví dụ như các loại phân đạm, nitrat vào ấy thì nó an toàn đối với cơ thể con người. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu ngày càng gia tăng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như hạn hán, bão, lũ lụt, xâm nhập mặn, thì việc tìm kiếm, nghiên cứu và bảo tồn đa dạng sinh học nguồn gen cây trồng là điều tất yếu, không chỉ gìn giữ cho thế hệ mai sau mà còn giải quyết các vấn đề cấp bách về sinh kế trước mắt cho nhân dân. Thì đấy là cái mà thế mạnh mà chúng ta cần phải khai thác, là cây trồng giống bản địa nó vừa thích ứng được với điều kiện gọi là bất thuận của địa phương, phù hợp với vùng sinh thái, vừa có giá trị dinh dưỡng. Thì vậy thì tại sao chúng ta không sử dụng khai thác vào trong cái hệ thống sản xuất và kinh doanh để giúp cho cái hệ thống sản xuất lương thực thực phẩm ở địa phương nó bền vững hơn và cũng góp phần vào đảm bảo cái an ninh lương thực ở địa phương. Trong năm 2022, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 3,36%, đóng góp 5,11% vào tốc độ tăng tổng giá trị tăng thêm của nền kinh tế. Đồng thời, vượt chỉ tiêu chính phủ giao là tăng từ 2,5 đến 2,8%. Những con số này chứng tỏ ngành nông nghiệp vẫn là trụ cột vững chắc của nền kinh tế. Việc tận dụng tốt các nguồn gen cây trồng bản địa được các nhà khoa học, doanh nghiệp và người dân kỳ vọng vào tương lai phát triển bền vững của ngành
trước biến đổi khí hậu.